Trong hệ sinh thái giao dịch hiện nay, copy-trade được xem là một trong những công cụ giúp nhà đầu tư cá nhân tiếp cận thị trường nhanh hơn, đặc biệt với những người chưa có nhiều kinh nghiệm. Tuy nhiên thì thực tế cho thấy một vấn đề rất là đáng chú ý, cùng sao chép một chiến lược cùng một master, nhưng kết quả giữa các tài khoản lại có sự khác biệt rõ rệt. Nhiều trường hợp ghi nhận rằng master đạt lợi nhuận ổn định, trong khi tài khoản của nhà đầu tư lại thua lỗ. Điều này không xuất phát từ yếu tố ngẫu nhiên mà đến từ chính cơ chế vận hành của hệ thống copy-trade trên nền tảng Internet. Bài viết dưới đây sẽ phân tích chi tiết các nguyên nhân cốt lõi, đồng thời đưa ra được giải pháp giúp nhà đầu tư tối ưu hiệu quả khi mà tham gia copy-trade. Đây là channel X-Trading, nơi cung cấp những thông tin hữu ích nhất về hoạt động trading trên sàn Xnet. X-Trading là đối tác phát triển hàng đầu của Xnet tại Việt Nam. Nếu bạn là người mới đến với X-Trading, hãy bấm vào nút đăng ký kênh để có thể nhận được những video mới nhất mà X-Trading phát hành. Nếu có thắc mắc nào, hãy để lại bình luận bên dưới video này. Team X-Trading sẽ giải đáp bạn trong thời gian sớm nhất. Hướng dẫn đăng ký tài khoản và các thông tin update mới nhất về sàn Xnet chúng tôi có để trong phần mô tả và bình luận ghim của video. Ngoài channel mà bạn đang tìm hiểu, bạn có thể truy cập vào website của kênh X-Trading để tìm hiểu những thông tin về sàn Xnet. Đường link của website tôi có để trong phần bình luận ghim hoặc trong phần mô tả của. Một trong những yếu tố mang tính chất quyết định đến hiệu quả của copy-trade là sự khác biệt về quy mô giữa master và investor. Trong hệ thống của Xnet thì một giao dịch không được sao chép theo kiểu 1:1 mà được quy đổi thông qua một hệ số dựa trên tỷ lệ equity giữa hai tài khoản. Cụ thể, nếu như master giao dịch với quy mô vốn lớn thì mỗi lệnh của họ sẽ được thu nhỏ lại tương ứng trên tài khoản của investor. Tuy nhiên, thị trường luôn tồn tại giới hạn về khối lượng giao dịch tối thiểu. Khi hệ thống quy đổi khiến khối lượng bị rơi xuống dưới mốc tối thiểu này thì hệ thống sẽ không thực hiện lệnh. Điều này dẫn đến một thực tế rất là quan trọng. Các lệnh nhỏ thường là lệnh thăm dò hoặc là tối ưu điểm vào lệnh với tỷ lệ thắng cao có thể không được sao chép. Các lệnh lớn hơn thường xuất hiện khi mà master gia tăng khối lượng hoặc xử lý vị thế đang có rủi ro thì vẫn được thực hiện. Về dài hạn thì sự thiếu đồng bộ này sẽ làm biến dạng hoàn toàn cấu trúc lợi nhuận. Investor không tiếp cận được những lệnh chất lượng cao ban đầu nhưng lại tham gia vào các lệnh có mức biến động lớn hơn. Và kết quả là hiệu suất tài khoản copy không còn phản ánh đúng chiến lược gốc của master nữa. Tiếp theo là về đòn bẩy tài chính và nguy cơ stop out. Đòn bẩy là yếu tố kỹ thuật có ảnh hưởng trực tiếp đến khả năng chịu đựng thị trường nhưng lại thường bị xem nhẹ khi mà thiết lập copy-trade. Trên nền tảng Xnet thì master và investor có thể sử dụng mức đòn bẩy hoàn toàn khác nhau và sự khác biệt này không ảnh hưởng đến khối lượng giao dịch mà còn tác động trực tiếp đến ngưỡng chịu thua lỗ là the drawdown. Cụ thể thì master sử dụng đòn bẩy cao có thể duy trì vị thế lâu hơn khi mà thị trường đi ngược và investor có thể sử dụng đòn bẩy thấp hơn nhanh chóng bị giảm McKinley và chạm ngưỡng stop out. Trong thực tế thì nhiều chiến lược của master có đặc điểm chịu lỗ ngắn hạn để tìm lợi nhuận dài hơn. Tuy nhiên thì nếu như tài khoản investor không đủ điều kiện để duy trì vị thế tương tự thì hệ thống sẽ tự động đóng lệnh khi mà mức ký quỹ không còn được đảm bảo. Và hệ quả là master có thể kết thúc giao dịch với lợi nhuận, investor ghi nhận tài khoản lỗ do bị đóng lệnh sớm. Đây là một trong những nguyên nhân phổ biến dẫn đến sự sai lệch kết quả giữa hai tài khoản. Ngoài yếu tố vốn và đòn bẩy thì quá trình thực thi lệnh cũng tạo ra những khác biệt đáng kể khi mà copy-trade. Đầu tiên là độ trễ thực thi, dù hệ thống được thiết kế để sao chép gần như tức thời, vẫn tồn tại một khoảng trễ nhất định giữa thời điểm master thực hiện lệnh và thời điểm lệnh xuất hiện trên tài khoản investor. Trong điều kiện thị trường biến động nhanh, đặc biệt với các chiến lược giao dịch ngắn hạn, chỉ một sự chênh lệch nhỏ giá cũng có thể làm thay đổi hoàn toàn tỷ lệ lợi nhuận rủi ro của giao dịch. Investor thường sẽ vào lệnh với mức giá kém hơn so với master, chịu mức drawdown lớn hơn ngay từ thời điểm bắt đầu. Tiếp theo là spread và commission. Chi phí giao dịch là một yếu tố không thể bỏ qua, đặc biệt là khi master sử dụng các chiến lược lợi nhuận thấp nhưng tần suất cao. Trong nhiều trường hợp thì master sử dụng tài khoản có spread thấp, thậm chí là bằng không, kèm theo commission tối ưu. Investor sử dụng tài khoản tiêu chuẩn với spread cao hơn. Khi mà lợi nhuận mục tiêu của mỗi lệnh chỉ dừng ở mức vài pip thì chi phí spread có thể chiếm phần lớn hoặc là toàn bộ lợi nhuận. Điều này sẽ khiến investor dù đi đúng hướng của thị trường nhưng vẫn không đạt được kết quả tương ứng. Và phần tiếp theo là giải pháp tối ưu hiệu quả copy-trade. Để giảm thiểu được sự sai lệch và cải thiện hiệu quả đầu tư thì nhà đầu tư cần tiếp cận copy-trade với tư duy chủ rộng và có kiểm soát. Lựa chọn master phù hợp với quy mô vốn của mình. Thay vì lựa chọn những master có quy mô vốn quá lớn thì nhà đầu tư nên ưu tiên những tài khoản có equity tương đối gần với mình. Điều này sẽ giúp đảm bảo các lệnh được sao chép đầy đủ, hạn chế tình trạng bỏ sót lệnh do khối lượng quá lớn. Tiếp theo là kiểm tra và điều chỉnh đòn bẩy. Trước khi mà thực hiện copy thì cần rà soát lại mức đòn bẩy của tài khoản investor. Việc duy trì đòn bẩy tương đương hoặc là không chênh lệch quá lớn so với master sẽ giúp hạn chế nguy cơ bị stop out trong các giai đoạn thị trường biến động mạnh. Và thứ ba là ưu tiên chiến lược trung và dài hạn. Các chiến lược giao dịch trung và dài hạn thường ít bị ảnh hưởng bởi độ trễ và chi phí giao dịch. Điều này sẽ giúp kết quả copy ổn định hơn, đồng thời phản ánh sát hơn hiệu suất thực tế của master. Đánh giá toàn diện chiến lược, lợi nhuận cao không phải là tiêu chí duy nhất để lựa chọn master, mà nhà đầu tư còn phân tích sau các yếu tố như sau. Đầu tiên là mức drawdown tối đa để đánh giá rủi ro.
Thứ hai là tần suất giao dịch để hiểu phong cách hoạt động. Thứ ba là thời gian giữ lệnh để xác định được mức độ ảnh hưởng của chi phí. Và cuối cùng là tính ổn định và hiệu suất qua thời gian. Việc đánh giá toàn bộ sẽ giúp nhà đầu tư lựa chọn được chiến lược phù hợp với khẩu vị rủi ro và điều kiện tài khoản của mình, thay vì chỉ chạy theo các con số lợi nhuận ngắn hạn. Copy trade không phải là một hình thức đầu tư thụ động hoàn toàn, mà đòi hỏi sự hiểu biết rõ về cơ chế vận hành và các yếu tố kỹ thuật liên quan. Và sự khác biệt giữa tài khoản master và investor là hệ quả của nhiều biến số, bao gồm tỷ lệ sao chép, đòn bẩy, chi phí giao dịch và điều kiện khớp lệnh. Khi những yếu tố này không được kiểm soát phù hợp, thì hiệu suất đầu tư sẽ bị ảnh hưởng đáng kể. Việc nắm vững nguyên lý hoạt động của hệ thống copy trade trên Internet là điều cần thiết để nhà đầu tư tối ưu hóa lợi nhuận và hạn chế rủi ro trong quá trình tham gia thị trường. Trên đây là toàn bộ nội dung của mình chia sẻ về copy trade. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và theo dõi đến cuối video. Đừng quên nhấn like và subscribe kênh eTrading để không bỏ lỡ những video tiếp theo của kênh nhé. Cảm ơn các bạn.